Da chúng ta là một phần của cơ thể và nó cũng là một cơ quan. Cái cơ quan lớn nhất của cơ thể luôn là quá trình hủy nó sẽ nhiều hơn quá trình tăng sinh. Rồi. Thì đây chính là cái cơ chế của quá trình lão hóa. Kết cấu bề mặt da, anh sờ vào anh sẽ không còn cảm thấy cái độ căng, săn, họ sẽ thuận theo cái quá trình tự nhiên. Tuy nhiên họ làm sao để đạt được cái sự căng tràn nhất, khỏe nhất của nền da tại thời điểm tại cái lứa tuổi đó. Xin chào mọi người đến với chương trình Gen Health Podcast. Mình là Linh Nguyễn, host của chương trình. Và khách mời hôm nay có bác sĩ Nguyễn Ngọc Đức, chuyên khoa 1 của chuyên khoa da liễu và hiện tại đang là bác sĩ điều trị của Skin Surgical Skin Lab. Chào mừng Đức đến với chương trình và đã dành thời gian chia sẻ với các bạn khán giả hôm nay. Thì chương trình của mình là về longevity, là sống lâu và sống khỏe. Hôm nay mình sống đẹp nha. Rồi, thế thì Đức có thể giới thiệu qua một chút về cái nơi mà Đức hiện tại đang công tác không? Xin chào mọi người, mình là bác sĩ Đức, bác sĩ chuyên khoa 1 da liễu, tốt nghiệp tại Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh. Thì hiện tại thì mình đang công tác tại Skin Surgical Skin Lab. Đây là một cái skin lab hoàn toàn mới theo mô hướng clinic, kết hợp giữa những dòng mỹ phẩm thương hiệu nổi tiếng với định hướng là sẽ kết hợp giữa những kiến thức khoa học vào trong điều trị những lĩnh vực da áp dụng với công nghệ cao để giúp làm cho cải thiện sức khỏe nền da. Trước đây thì mọi người thường là suy nghĩ nhiều là chăm sóc da là thường về mỹ phẩm, nhưng mà cái mô hình này sẽ là sự kết hợp giữa mỹ phẩm và những cái công nghệ cao để giúp tối ưu hóa cho các quá trình trẻ hóa của mỗi người. Và cái mô hình này đã được ứng dụng, được triển khai khá là nhiều trên thế giới và đặc biệt tại Mỹ. Thì hiện nay thì nó sẽ được triển khai tại Việt Nam. Đức thì chắc cũng biết là cách mà những cái spa hoặc những cái skin clinic hoạt động bình thường rồi. Thế cái skin lab của mình nó khác những cái kia ở chỗ nào ngoài những cái công nghệ cao ra? Thật ra thì hiện nay thì cũng đã có vài nơi áp dụng cái dạng tương tự như thế này. Tuy nhiên thì trước đây, nếu mà trước đây thì mọi người sẽ thường đến với một cái clinic thì mọi người sẽ đến chăm chú là thực hiện những cái liệu trình về máy móc thôi. Nhưng mà dạo gần đây thì bắt đầu người ta kết hợp giữa dòng mỹ phẩm vào trong với cả máy móc để tăng cường cái hiệu quả điều trị. Thì với cái nền tảng của cái nhãn hàng Skin Surgical Skin Lab á, thì họ ứng dụng những cái thế mạnh của họ về những cái sản phẩm khoa học có nghiên cứu và chứng minh rõ ràng vào, và bây giờ họ sẽ kết hợp chung với máy móc để nó tăng cường được cái hiệu quả điều trị. Ở đây chính là cái câu chuyện là những cái hoạt chất, những cái sản phẩm của họ có nghiên cứu lâm sàng rõ ràng, nó đến cái hiệu quả thực tế chứ không phải là kiểu chỉ là nói thành phần và vô thưởng vô phạt. Nghe Đức nói mình cũng tò mò, mình cũng muốn đi thử á. Thế định nghĩa như thế nào thì gọi là một làn da đẹp hả Đức? Một làn da đẹp nha, thì thật ra một làn da đẹp theo định nghĩa của mỗi nơi nó sẽ hơi khác nhau, ở mỗi một nền văn hóa nó sẽ hơi khác nhau. Tuy nhiên thì với góc nhìn hiện đại á, thì người ta đánh giá là một cái nền da đẹp là trước tiên là phải là một nền da khỏe. Da khỏe là da của anh là nó có đủ độ dày, có đủ độ đàn hồi, đủ độ ẩm nè, da đều màu nè và không xuất hiện những cái tình trạng bệnh lý. Thì đó là một cái nền da khỏe. Còn tùy vào từng khu vực khác nhau thì cái nhu cầu của họ nó cũng sẽ khác nhau một chút xíu. Ví dụ như là Việt Nam mình thì lại thích những nền da trắng. Đó, nhưng mà những người, chắc là anh ở châu Âu rồi anh cũng biết là người ta sẽ chuộng da nâu hơn. Đó nên là sẽ có một vài cái tiêu chí thay đổi giữa từng khu vực. Mà cái da nâu của họ chưa chắc đã là khỏe đâu, tại họ đi phơi nắng rất là nhiều ấy. Mà nhiều lúc nhìn da nó như là nhiều người phơi nắng nhiều quá nhìn nó như cái da của sofa. Mình nhìn cũng sợ. Thế nhưng mà nhiều người thì họ thấy là đẹp thì cái đấy mình thấy là hơi quá mức rồi. Thế nhưng mà thế nên mình giả sử lấy hai cái ví dụ rất tương phản. Anh đánh cá làng chài, làn da nâu bóng để công việc đúng không? Đi ngoài nắng. Còn một bạn như kiểu Hàn Quốc ấy, mình lần nào gặp bạn Hàn Quốc mình nhìn ôi da các này bóng sáng như gương. Thế thì hai cái đấy thì cái nào là làn da đẹp, hoặc là có một tiêu chí chung nào để đánh giá hai bạn đấy không? Thì đó, như em có nói là đề cập những tiêu chí phía trước đó. Nhưng mà anh nhìn chung thì các bạn đều có những cái dấu hiệu nè, da có độ căng mướt, có độ ẩm mịn, có độ đàn hồi, da đều màu và không xuất hiện những tình trạng bệnh lý. Còn chỉ khác biệt là các bạn chỉ khác biệt về cái gì? Cái màu sắc da thôi. Cái màu sắc da thôi, một bạn thì da nâu rám, một bạn thì da trắng. Đó. Nên là cái câu chuyện mà về những cấp can điểm thì thường nó sẽ là tinh chỉnh theo từng cái khu vực khác nhau. Còn em thấy hầu như những cái nền da đẹp nó đều tụ chung những cái đặc điểm đó. Bây giờ mình sẽ chia phân khúc nha, mình sẽ chia phân khúc là trẻ đi. Trẻ thì mình cứ cho tầm độ tuổi dậy thì 16 đến 22, 23, thậm chí có 25. Thế xong đó thì trưởng thành thì 25 đến 30 và sau đó 30 trở đi nhá. 25 trở đi mới 30 trở đi mà đã bị là tuổi lão hóa da thì hơi quá. Thế thì mình cứ chia phân khúc. Thế thì thường như em điều trị thì em thấy là mỗi một độ tuổi, mỗi một phân khúc thì nó sẽ có những cái vấn đề gì thường gặp phải để mà không đạt được cái định nghĩa là da đẹp. Thường thì
mỗi cái độ tuổi thì nó sẽ có những cái vấn đề riêng biệt. Ừm. Ví dụ như là tuổi dậy thì anh cũng đã biết thì chắc chắn là mình sẽ bị mụn trứng cá. Thì mụn trứng cá là một cái tình trạng bệnh lý rồi, thì nó sẽ không phải là một cái nền da đẹp nữa. Và thực sự thì nên mụn trứng cá nó để lại thâm, để lại sẹo, nên là nó cũng tác động nhiều đến Về cái sau câu này. chuyện về sau này. Còn lớn lên một chút xíu á, em thấy đẹp nhất là nó sẽ rơi vào khoảng tầm cái lứa tuổi từ 20 cho tới 30 tuổi. Đây là cái thời điểm gọi như là đẹp và căng tràn nhất của sức sống nền da. Vì lúc này chúng ta đã hoàn thành cái quá trình trưởng thành, hormone chúng ta ổn định và sức khỏe nền da chúng ta đạt cái đỉnh điểm cao nhất của những cái mật độ liên quan tới tế bào da cũng như là những cái chất nền ngoài bào da. Còn sau khi bắt đầu từ lứa tuổi 30 trở đi thì cái mức độ suy giảm về những cái yếu tố về lão hóa da bắt đầu nó sẽ hiện diện nhiều hơn. Ngoài ra thì kết hợp thêm là phụ nữ chúng ta thì sẽ có sinh đẻ. Đàn ông thì kiếm tiền, áp lực gia đình, nó cũng áp lực, nó cũng sẽ tác động đến những cái câu chuyện lão hóa của nền da. Thì sau 30 trở đi thì thông thường thì nó sẽ nói nhiều về cái nếp nhăn, về khô da. Mình bắt đầu từ tuổi dậy thì trước nhá. Thì cái lý do mà để mụn trứng cá đấy thì cái đấy là hormone đúng không? Thế có cách nào để mà tránh hoặc là kiểm soát nó không? Cái này thuận theo tự nhiên thôi. Chúng ta không thể nào cãi tự nhiên được. Ông trời sinh ra là như vậy rồi. Thì cái câu chuyện làm sao là chúng ta để kiềm chế nó nhiều nhất có thể. Nên là khi mà em thăm khám nha, lúc nào về điều trị cho các bạn mà liên quan tới lứa tuổi dậy thì á, em luôn nói thẳng với ba mẹ các bé là ở giai đoạn này bác sĩ chỉ có thể giúp cho bé kiểm soát được cái tình trạng mụn tốt nhất có thể thôi. Cái quá trình mụn này của bé sẽ kết thúc khi mà bé kết thúc cái quá trình dậy thì. Đó. Mà quan trọng nhất là chúng ta sẽ phải kiểm soát làm sao để cho cái tình trạng mụn này nó không quá mạnh, nó sẽ không quá nặng, nó sẽ không để lại những cái biến chứng lâu dài, ví dụ như là bị tình trạng sẹo đi. Còn cái này thì hầu như là chúng ta sẽ không kiểm soát. Rồi. Thế đến tuổi tiếp theo là 20 đến 30, như theo lý thuyết của longevity thì nghĩa là tất cả những cái hành động mà mình đang làm bây giờ ấy, nó sẽ gây ảnh hưởng đến sau này, cả tốt cả xấu nhé. Về sắc đẹp và về da nó có thế không? Nghĩa là 20 30 da của bạn đang đẹp thì bạn có nghĩa là bạn có thể phơi nắng được thoải mái, hoặc là bạn ngủ ít, hoặc là bạn hút thuốc hay cái gì không? Hay là mình phải làm mình có những cái gì đó để mình giữ được cho sau này là 20 30 mình chăm sóc da tốt thì sau 40 da mình vẫn đẹp. Thật ra em đồng ý hoàn toàn với quan điểm đó. Tại vì câu chuyện mà nền da chúng ta là một phần của cơ thể và nó cũng là một cơ quan. Do đó thì khi mà anh giữ gìn nó bằng những cái chăm sóc của cơ thể hàng ngày thì nó cũng sẽ là một cái bước đệm rất là tốt cho cái quá trình sau này. Và lúc nào cũng phòng bệnh thì hơn chữa bệnh. Do đó thì cái câu chuyện mà chúng ta bảo vệ và chăm sóc da từ những cái lứa tuổi ngày đầu tiên á, thì nó sẽ giúp làm cho những giai đoạn phía sau chúng ta đỡ tốn thời gian hơn cho quá trình đảo ngược lại lão hóa. Rõ rệt nhất là chính là bên Hàn Quốc, anh sẽ thấy là các bạn chăm da rất là từ sớm luôn, đúng không? Là từ lứa tuổi mà em thấy là có những bạn là từ mười mấy tuổi thôi là bắt đầu tập tành skin care, chăm sóc da mọi thứ rồi. Thì các bạn nhận thức rất là rõ được cái vấn đề lão hóa da từ những cái tuổi đầu tiên. Bắt đầu từ tuổi 30 như em nói là bắt đầu là da nó sẽ đi xuống. Thế cái lý do gì dẫn đến là da nó đi xuống? Đi xuống nó thể hiện như thế nào, là nó có nếp nhăn à? Đi xuống thể hiện qua rất là nhiều yếu tố khác nhau. Thứ nhất là về cái nếp nhăn, thứ hai là độ chảy xệ của gương mặt, thứ ba là nó sẽ hiện trên cái màu sắc của da, và thứ tư nó sẽ hiện kết cấu bề mặt da. Thì thường sau 30 á thì nó sẽ bắt đầu tiến trình lão hóa da. Cơ thể chúng ta đến làm gì nè, khi mà anh mới sinh ra thì quá trình tăng sinh nó sẽ nhiều hơn quá trình mất đi, và nó sẽ đạt đỉnh điểm khi mà chúng ta hoàn thành quá trình trưởng thành. Thì sau đó bắt đầu nó sẽ đi xuống lại, là quá trình hủy nó sẽ nhiều hơn quá trình tăng sinh. Thì đây chính là cái cơ chế của quá trình lão hóa. Thì cái da của chúng ta nó sẽ mất dần đi những cái thành phần yếu tố chính, ví dụ như là collagen, elastin, HA, sự suy giảm hoạt động của những cái tế bào da. Đó, nó làm cho da của chúng ta bắt đầu xuất hiện cái gì? Nếp nhăn là hay gặp nhất nè. Thứ hai là dấu hiệu chảy xệ. Chảy xệ ở đây ví dụ như là mọi người sẽ thấy rằng là nó có độ chảy xệ ở má, ở thành mũi má. Nó không căng nữa hả? Nó không căng như hồi trẻ nữa. Đó. Hoặc là thứ dấu hiệu là liên quan tới cái vấn đề là sắc tố da. Anh thấy những cái chị bắt đầu khoảng 30 sinh nở xong là dễ bị nám. Nó cũng là một trong những yếu tố liên quan tới vấn đề lão hóa da. Rồi kết cấu bề mặt da, anh sờ vào anh sẽ không còn cảm thấy cái độ căng, săn, cái độ mà gọi là độ đàn hồi của da so với cái tuổi khi mà chúng ta còn nhỏ. Mình giải quyết cái vấn đề đấy như thế nào đấy? Giải quyết cái vấn đề đó thì hiện nay thì em thấy là nó có hai khái niệm chính mà mọi người hay đề cập tới. Một là cái anti-aging, hai là cái pro-aging. Cái anti-aging thì mọi người sẽ nghe khá là quen thuộc cho vấn đề là chống lão hóa.
Nhưng mà cái pro aging á, thì nó sẽ em thấy hiện nay thì cũng khá là nhiều chỉ cái khái niệm này, tức nghĩa rằng là họ sẽ thuận theo cái quá trình tự nhiên, tuy nhiên họ làm sao để đạt được cái sự căng tràn nhất, khỏe nhất của nền da tại thời điểm tại cái lứa tuổi đó. Rồi. Thì nó sẽ có rất là nhiều những cái phương pháp khác nhau để giúp phục vụ cho hai cái quá trình này. Rồi. Đầu tiên là chúng ta có thể thực hiện từ những cái sinh hoạt hàng ngày thôi, ăn uống những cái thực phẩm bạn ăn cái gì thì nó sẽ biểu hiện qua trên sức khỏe làn da của bạn. Thứ hai là câu chuyện về những cái gì chúng ta sử dụng cho nền da. Thì một cái thực tế rất là hay đó là phải thừa nhận rằng là tại thị trường Việt Nam em thấy các nhãn hàng mỹ phẩm educate rất là tuyệt vời cho khách hàng của mình. Đó là mọi người có nhận thức rất là tốt về cái vấn đề chăm sóc da, ví dụ là cấp ẩm cho da, sử dụng kem chống nắng, làm sạch da thật kỹ. Thì đây cũng là một cái sự thuận lợi để cho những cái chuyên gia chăm sóc da và tụi em có thể hướng dẫn cho mọi người cách chăm sóc da bằng những cái mỹ phẩm thì nó sẽ liên quan tới cái vấn đề làm trẻ hóa tới cấp độ tế bào. Còn thêm cái nữa thì mọi người có thể ứng dụng thêm những cái công nghệ cao để nó giúp làm cho cải thiện được nhiều cái vấn đề khác hơn. Tại vì thực ra cái quá trình lão hóa trên đặc biệt là gương mặt đi thì nó không chỉ nằm ở câu chuyện là ở da không, mà nó sẽ còn nằm ở câu chuyện ở những cái phần khác của da, phần sâu hơn, ví dụ như là mô mỡ nè, xương nè, lớp dây chằng nè, vân vân. Thì những cái này thì với những cái sản phẩm bôi thoa thì nó sẽ không thể tác động tới. Do đó thì lúc này vai trò của những cái công nghệ cao, những cái máy móc, những cái liệu trình tiêm nó sẽ phát huy. Đó là những cái cách mà mọi người có thể sử dụng để làm sao để trẻ hóa da của mình. Thế thì mình đầu tiên là về lối sống và ăn uống này, cái thứ hai là về mỹ phẩm này, và thứ ba là về công nghệ, đúng không? Thế mình đi từng điểm trước nhé. Thế lối sống và ăn uống thì nên cái gì và tránh cái gì? Nên cái gì và tránh cái gì thì nó cũng là, chắc em nghĩ là mọi người ở đây cũng sẽ nghe cũng rất là nhiều hàng ngày luôn đó, là chúng ta phải ăn giảm béo, chúng ta không ăn nhiều đường, chúng ta phải ăn nhiều rau xanh vân vân. Thì ở đây nó còn sẽ phụ thuộc vào cái nhu cầu của mọi người như thế nào. Tuy nhiên thì đối với cái sự hỗ trợ sức khỏe làn da thì em sẽ vẫn tuân theo những cái chế độ, vẫn tuân theo cái thang thức ăn thông thường hàng ngày. Là chúng ta cũng sẽ phải cung cấp những cái dinh dưỡng chính là carbon, lipid và protein. Ngoài ra thì đặc biệt là chúng ta sẽ phải chú ý đến những cái vi chất, khoáng chất, những kiểu chất khoáng chất, tại vì nó sẽ liên quan tới cái vấn đề chuyển hóa năng lượng của tế bào. Thì da của chúng ta là cái cơ quan lớn nhất của cơ thể luôn, nên chắc chắn là nó sẽ sử dụng một cái lượng chuyển hóa rất là lớn. Do đó thì khi mà cung cấp đầy đủ những cái đó thì da chúng ta nó sẽ đủ khỏe. Vậy thì tụ chung là gì? Một chế độ ăn cân bằng. Thế mình hỏi thêm một cái này nữa, là câu hỏi bonus cho những bạn tập thể thao nhiều, vì mình cũng dân tập thể thao nhiều, toát mồ hôi rất là nhiều. Lúc mà mình toát mồ hôi thì có nghĩa là các lỗ chân lông nó mở, thì lúc đấy nhất là phải dùng cái khăn sạch để lau, hay là đừng có dùng áo polyester mà lau, hay có cái gì, hoặc là ví dụ tập thể thao xong thì trước khi tập thể thao, sau khi tập thể thao có phải bôi kem chống nắng, hay là có một cái gì đấy để tác động không? Đối với tập thể thao thì thường tập thể thao em hay gặp cái tình huống như thế này: các bạn tập xong nhưng các bạn không có vệ sinh da liền, mà các bạn để yên nó luôn, xong rồi các bạn làm thực hiện những công việc khác. Thì đối với những cái nền da khỏe thì không vấn đề gì, tuy nhiên những cái nền da mà dễ bị mụn thì em thấy là nó sẽ làm cho tăng khả năng bị mụn nhiều hơn, đặc biệt là những cái phản ứng viêm nhiều hơn. Thì lưu ý của những các bạn tập thể thao đó là các bạn nên làm sạch da sau khi mà chúng ta thực hiện xong cái quá trình là thể thao, và đặc biệt là lựa chọn những cái loại vải mềm như là cotton để thấm hút da thật là khô. Tức là có chơi pickleball hay gì xong đó là ít nhất là rửa mặt xong rồi lau khô đi này. Xong rồi có cái bôi cái gì để nó chống bụi biết không? Tại vì bạn Đức cứ tưởng tượng bây giờ mình đi Thủ Thiêm đi, mình đi chơi pickleball đi, vui vẻ với mọi người xong rồi có khi lại ngồi ra uống trà đá hay là đi uống cà phê hay gì đấy, thì lúc đấy cũng chưa có quần áo thể thao còn chưa thay. Thế thì mặt thì chắc lau qua mồ hôi thì cũng không có một cái routine nào để chăm sóc da cả. Thế thì làm cái nào Đức? Thì thực ra thì cũng như cơ bản thôi. Quan trọng nhất là sau khi mà anh chơi thể thao xong là anh phải làm sạch da cho em. Tại vì cái mồ hôi và cái dầu nó tiết ra làm bị tắc lỗ chân lông. Thì sau khi anh làm sạch xong thì anh có thể skin care, quay trở lại như những cái bước bình thường, ví dụ như là dùng dưỡng ẩm, dùng kem chống nắng, vân vân. Như là bình thường, không có vấn đề gì mà phải lưu ý đặc biệt hơn hết. Chỉ có cái đó là câu chuyện là liên quan tới vấn đề làm sạch da thôi. Thì nhiều bạn rất là miss cái phần này. Thế mình sang đến phần thứ hai là phần mỹ phẩm. Mỹ phẩm thì mình nhớ là cách đây đến 20 năm thì mẹ mình đã bắt đầu dùng hồi đấy bà đã dùng mỹ phẩm mà đã có cái gọi là anti-aging rồi. Và hình như trong đó nó có cái gì hyaluronic acid này, có
Không biết là có collagen không? Coenzyme Q10 mình nhớ là hồi đã có rồi này. Ở đấy của Nivea, cái nguyên lý của cái hoạt chất đấy nó là như thế nào đấy? Có đúng không? Tức là có phải là đúng những cái chất đấy không? Thật ra thì càng ngày càng khoa học càng tiến bộ. Thì ngày xưa cách đây khoảng tầm 20 năm thì đúng là có những cái sản phẩm như anh nói rồi. Thì nó sẽ dừng ở cái mức là người ta nhận thấy rằng là HA nó có cái vai trò đó. Thì người ta ứng dụng vào trong cái sản phẩm chăm sóc da. Tuy nhiên thì ngày càng phát triển hơn thì người ta bắt đầu mới phân tách ra được HA nó sẽ có nhiều cái dạng khác nhau, trọng lượng phân tử cao, thấp, trung bình vân vân. Thì mỗi loại nó sẽ có những cái tác động sinh học khác nhau. Thì hiện nay thì những cái sản phẩm đó nó cũng chứa thành phần đó, tuy nhiên nó đã được công nghệ bào chế tốt hơn rồi. Và nó làm cho cái HA nó len lỏi sâu hơn vào trong da và nó phát huy cái vai trò của nó nhiều hơn và nó phối hợp nhiều cái loại HA với nhau hơn. Nói chung thì em thấy rằng là mỗi ngày thì người ta sẽ phát hiện ra những góc nhìn mới về những cái hoạt chất trong vấn đề điều trị mỹ phẩm da. Đó thì nó sẽ làm cho cái sản phẩm nó ngày càng gọi là hiệu quả hơn, nó phù hợp target đúng với những cái từng vấn đề da hơn. Rồi. Thế nếu mà nói về mỹ phẩm thì mình cũng nói luôn về thực phẩm chức năng đi. Mà nói chung là cái bộ gọi là bổ sung cho da thì mình thấy có dạng collagen, có dạng uống này, dạng bột này, dạng viên nén này, dạng bột này, dạng nước này. Xong hình như có cả tiêm vào da nữa này. Cái lợi thế của mỗi cái nó khác ở chỗ nào? Thực ra thì cái dạng tiêm collagen nó có từ lâu rồi. Nó có từ những năm của thế kỷ trước luôn anh. Và nó được ra đời sớm luôn ha. Ra đời chắc là trước cả filler mình dùng nữa. Tuy nhiên thì do bản thân collagen bản chất nó là một cái chuỗi axit amin. Nên là khi nó đưa vào trong da thì nó sẽ có nguy cơ dị ứng. Do đó thì người ta nhận thấy rằng là khi mà đưa vào trong da với những cái chế phẩm dạng tiêm thì nó bị dị ứng nhiều quá và hiệu quả của nó cũng không quá là kéo dài, nên là người ta cũng không có sử dụng nó. Có những cái collagen mà tiêm vào trong da mà nó dị ứng tới những 3-4 tháng sau luôn, nó mới biểu hiện những cái phản ứng dị ứng muộn. Do đó thì hiện nay thì collagen hầu như người ta không sử dụng để tiêm nhiều nữa, mà hiện nay người ta sẽ chuyển sang những cái dạng khác theo hai cái phương cách. Một là anh sẽ sử dụng những cái phương pháp kích thích sản sinh collagen, mà hai là mình có thể thực hiện cái vấn đề uống. Ở đây em nói về câu chuyện uống trước đi ha. Đây cũng là nhiều người quan tâm. Thì uống collagen có hiệu quả hay không? Thì nó vẫn có những cái báo cáo nghiên cứu nói về cái tác động của nó, có tác động của collagen trong cái vấn đề là làm lành thương, hạn chế cái vết loét nè, hoặc là làm trẻ hóa da, giảm nếp nhăn. Tuy nhiên thì cái số lượng nghiên cứu nó chưa có đủ lớn và cơ mẫu nó chưa có đủ để chúng ta xác nhận được cái vai trò của collagen dạng đường uống. Do đó thì trong tương lai thì mọi người đang tìm kiếm, đang thực hiện nhiều nghiên cứu hơn về nó. So với trước đây, nếu là những dạng collagen đơn thuần thì cái chuỗi axit amin của nó quá dài đi, và trong cơ thể của chúng ta nó sẽ phải thực hiện vào những cái quá trình phân cắt tại đường ruột nữa, khó hấp thụ hơn. Thì hiện nay thì người ta sẽ dùng cái collagen thủy phân, hay gọi là collagen peptide á, thì nó sẽ chứa những cái chuỗi cực ngắn thôi, 3 axit amin thôi, thì nó sẽ dễ hấp thu vào trong cơ thể của chúng ta hơn. Đó. Chỉ có một cái mối quan tâm, đó là khi mà chúng ta hấp thu collagen uống trong da, nó không chỉ phân phối vào trong da không, mà nó còn chạy xung quanh đến những cái mô khác nữa. Đúng rồi. Đó. Em nghĩ là bài toán sắp tới của những cái nhãn hàng á, những cái đơn vị sản xuất á, đó là làm sao để sáng chế được cái collagen mà nó đánh đúng cái mục tiêu. Thế còn cái tiêm thì mình cũng đã từng thử tiêm, gọi là tiêm meso. Meso. Đấy, cái meso. Thế thì mà mình thấy thì đúng là thấy nó hiệu quả thật, nhưng mà sau mình lười tại vì nó đau quá. Thế thì cái tiêm đấy là có những cái chất gì trong đó hả Đức, và cái cơ chế của nó là như nào? Tiêm meso thì nó là cái tiêm vào cái lớp trung bì da. Cái da của chúng ta nó sẽ có những cái lớp là lớp thượng bì, lớp trung bì, lớp hạ bì. Thì cái meso chính là tiêm vào cái lớp trung bì da. Nãy em có nói cái câu chuyện rằng là khi mà thoa nó không thể nào cải thiện được những cái vân sâu của da đó, thì mesotherapy là một cái phương pháp để hỗ trợ cho thoa. Thì khi mà chúng ta tiêm vào trong cái lớp trung bì da với những cái hoạt chất á, thì nó sẽ giúp làm tăng sinh và cải thiện da. Cái câu chuyện ở đây là mesotherapy là một cái phương pháp tiêm, nó không phải là cái hoạt chất tiêm. Mọi người hay bị nhầm lẫn. Chị cho chị tiêm meso đi, cho chị đẹp da. Nhưng mà chúng ta phải hiểu cái khái niệm là meso là cái cách tiêm thôi, còn đưa vào trong da cái gì mới là điều quan trọng. Thì hiện nay có rất là nhiều những chất khác nhau để đưa vào trong da. Ví dụ như là thông thường anh sẽ nghe nhất là meso HA để cấp ẩm cho da nè. Đó, để làm khỏe da. Ngoài ra thì hiện nay có những cái dạng tiêm khác, ví dụ như là có thể tiêm cái tranexamic acid để giúp làm sáng da. Rồi hoặc là tiêm cái PDAN, PN là cái dạng chiết xuất từ cái con cá hồi á,
để nó giúp làm cho trẻ hóa, nó giúp làm sửa chữa tế bào, nó giúp làm tăng sinh kích thích mô vân vân. Đó, nó sẽ có rất là nhiều cái dạng tiêm khác nhau. Ngoài ra ví dụ như là tiêm PRP cũng là một cái dạng tiêm. PRP mà mọi người hay nghe là huyết tương nhào tiểu cầu, nó cũng là một cái cách, nó là một hoạt chất tiêm trong cái phương pháp tiêm mesotherapy. Rồi. Bây giờ lần đầu tiên anh biết, anh cứ tưởng meso nó là cái hoạt chất, nhưng hóa ra nó là phương pháp tiêm. Thế còn tiêm cái gì thì sau đi spa là hỏi xem họ tiêm cái gì cho mình nhé. Đúng, mọi người phải nhớ hỏi là spa là họ tiêm cái gì cho mình nha. Nhiều cái hoạt chất thì nó có nhiều cái bảng giá khác nhau và nhiều công dụng khác nhau, đúng không? Đúng rồi, thế cái đấy thì mình phải tìm hiểu thêm. Thế bây giờ đến công nghệ cao đi. Công nghệ cao thì anh cũng không biết nhiều, em biết mỗi cái micro needling mà anh cũng không biết nó gọi là công nghệ cao không. Ở đây chắc là em sẽ đề cập tới máy móc nhiều hơn ha. Rồi ok. Máy móc tác dụng đi. Máy móc tác dụng đi thì nó có rất là nhiều những cái máy móc khác nhau, đánh cho từng những cái vấn đề khác nhau. Hiện nay thị trường máy cũng khá là phổ biến, và thực sự là so với 10 năm hoặc là 20 năm về trước thì máy hiện nay nó rất là nhiều. Người ta đã có những cái công nghệ mới rồi ha. Ví dụ đơn cử như là máy laser thôi. Laser trước đây thì nó chỉ có những cái loại laser cơ bản như laser CO2 điều trị sẹo, laser Nd:YAG 1064 để điều trị sắc tố thôi. Nhưng mà hiện nay thì nó đã ra những cái laser với những cái bước sóng khác mới hơn, rồi cái động xung nó ngắn hơn để nó làm sao tối ưu hóa cái vấn đề điều trị, hạn chế các tác dụng phụ cho nền da. Đó. Còn về những cái phương pháp laser thì mọi người cũng đã biết thì nó sẽ chuyên về cái vấn đề là làm sắc tố thôi ha. Nhưng mà những cái hãng hiện nay người ta còn ứng dụng laser cho cái vấn đề trẻ hóa da nữa, cho cái vấn đề làm giảm mỡ mặt, làm săn da, cải thiện những cái vấn đề lỗ chân lông chẳng hạn đi. Nói về cái vấn đề mà ví dụ là chảy xệ cơ mặt đi, thì những cái phương pháp ví dụ như là Hermat nè, HIFU nè, hoặc là một cái tên rất là nổi tiếng như là Laser Therapy, thì nó cũng là những cái công nghệ rất là tốt cho cái vấn đề trẻ hóa da, và nó đã được ứng dụng khoảng tầm hơn gần chục năm nay thôi, tại Việt Nam thôi. Giả sử bây giờ anh là một khách hàng nhé, mà anh đến bên Skin Lab của em thì cái bước mình đi sẽ là như thế nào? Cái bước em đi ha. Thật ra thì bên em là mô hình phòng khám, thì vẫn giống như là anh đi khám ở bệnh viện thôi, cũng không khác gì đâu. Chỉ có khác một cái là bên em thì sẽ có cái khoảng thời gian nhiều hơn để cho gọi là tiếp cận thông tin với mọi người được tốt hơn thôi. Thì bên em cũng sẽ là vô rồi em cũng sẽ lấy thông tin, cũng sẽ hỏi thăm cái nhu cầu mong muốn của anh hôm nay là gì. Tụi em sẽ take note lại những cái điều đó, xong rồi cũng sẽ đến thăm khám với bác sĩ. Và bên em thì sẽ rất là tôn trọng về cái quyết định của bác sĩ, cũng như là sẽ dựa hoàn toàn trên những cái chỉ định của bác sĩ để thực hiện liệu trình. Đó, nên là tụi em sẽ đưa ra những cái tư vấn cái nào cần thiết, xong rồi cũng sẽ có cái bạn để tư vấn lại cho anh về thêm là rốt cuộc lần này anh muốn làm cái gì, anh sẽ muốn làm cái gì, và mình thực hiện liệu trình thôi. Rồi, thế các bạn thường đến với em là anh đoán nhé, đoán chắc là trắng da là một đúng không? Căng da là hai này, chắc điều trị nám hả? Thế còn ngoài ra còn cái gì nữa anh quên không? Khá là nhiều. Bên em là làm hầu như là những cái liên quan tới làm trẻ hóa hoặc làm điều trị thì bên em cũng có. Ví dụ như là có mụn nè, có thâm nè, có lỗ chân lông nè, có nút ruồi cũng đốt, mụn thịt nè, rồi tiêm tạo hình nè, tiêm xóa nhăn nè, rồi điều trị sẹo nè, rồi ở đây em nhớ thế vậy thôi nha. Còn thật là rất là nhiều trên. Thế bây giờ anh gọi là anh là phân khúc về cần trẻ hóa đi. Thế thì cái cách chạy để làm trẻ hóa da, cái cơ chế của nó là như nào? Trẻ hóa da là một cái khái niệm chung, nó khá là lớn, nó sẽ rất là nhiều những cái vấn đề nhỏ trong đó. Dễ dàng em nói với anh, sắc tố, nếp nhăn, chảy xệ, vân vân, nhiều thứ ha. Tuy nhiên thì nếu mà anh tập trung vào vấn đề nào thì em sẽ tư vấn kỹ cho anh hơn về vấn đề đó. Ví dụ như là thường mấy chị tới, mấy chị sẽ hay quan tâm nhiều tới cái vấn đề là chảy xệ da, với da của mấy chị nó không được căng bóng. Thì đây là hai cái vấn đề em thấy là mọi người quan tâm nhiều nhất. Thì thường thì em sẽ cho thực hiện những cái liệu trình liên quan tới máy móc để nó giúp làm cho nó săn da, nó giúp làm cho nó nâng cái gương mặt lên, như là làm thơm mát, rồi làm HIFU, Therapy. Còn nếu mà trong trường hợp mà chị quan tâm đến cái vấn đề làm da căng bóng thì có thể là em sẽ kết hợp thêm những cái phương pháp mesotherapy. Anh nhớ lần trước mình có nói chuyện qua thì Đức có kể với anh về cái vấn đề cái lớp sừng trên cùng của da đó. Anh có hỏi là tại sao mà nhìn các bạn da rất là trắng như cái gương á, thì em có nói là có cái điều trị, cái cách điều trị là mà nó bóc cái lớp sừng ở trên ra, xong nó lộ cái lớp da ở dưới lên, đúng không? Em có thể nói rõ thêm về cái vấn đề đấy không? Thật ra da của chúng ta nó sẽ có những cái lớp chồng lên nhau ha. Thì cái lớp trên cùng chúng ta nó sẽ có cái lớp sừng. Thì cái lớp sừng này nó sẽ dày hơn ở nam và mỏng hơn ở nữ. Do đó thì da của nam sẽ dày và khỏe hơn. Đó. Và anh thấy da của nam nó cũng sẽ thô ráp hơn.
Đúng rồi. Thì khi mà em thực hiện những cái liệu pháp em bào lớp sừng đi, như em dùng những cái axit hoặc là em dùng cái phương pháp như là laser hoặc là kể cả vật lý luôn, tẩy giấy cho vật lý á, thì khi nó bào cái lớp sừng này đi thì nó sẽ để lại những cái lớp da phía bên dưới thôi, nó không còn cái độ sần sùi trên bề mặt da nữa. Thì khi ánh sáng mà đánh vào, cái này hiệu ứng ánh sáng thôi nha, khi ánh sáng đánh vào thì tự nhiên cái làn da của anh nó sẽ căng bóng. Đúng rồi. Nó sẽ căng bóng, nó là như vậy. Ngoài ra thì có những cái phương pháp khác nó cũng sẽ giúp hỗ trợ cho cái vấn đề da căng bóng thêm. Ví dụ như là khi mà da anh nó ẩm, nó đủ mướt, thì cái bề mặt da nó không có bị trùng nữa, nó sẽ đủ căng lên, thì cũng là hiệu ứng ánh sáng tiếp tục. Hoặc là chúng ta thực hiện những cái phương pháp ví dụ như là tiêm meso botox, nó làm cho thư giãn ở phía dưới da của mình có những cái cơ nhỏ li ti á, thì nó cũng sẽ làm cho thư giãn cái cơ đó ra, Nó căng ra. nó cũng căng ra. Nhưng cái lớp sừng đấy tuy là nó sần sùi thế nhưng anh cảm giác nó như cái vỏ cây ấy, đúng không? Thì nó cũng là có tác dụng bảo vệ. Thế thì nếu mà mình mà bào nó đi thì mình chắc chắn là phải chú ý còn hơn bình thường nữa, đúng không? 100% ra đường là phải bôi kem chống nắng này, rồi là phải, nếu mà đi xe máy là phải có mặt nạ để tránh bụi rồi, đúng không? Phải. Tiêm Botox nha. Botox thì anh cũng nghe nói nhiều về cái này. Thì bên châu Âu cũng là châu Âu Mỹ cũng là một cái trào lưu. Anh không biết thì Việt Nam thì bây giờ thế nào, nhưng mà cũng có nhiều ý kiến trái chiều. Thế thì những đánh giá của em đối với Botox như thế nào? Thật ra Botox ở thị trường Mỹ nó là thuộc dạng xếp hàng đầu cho những cái vấn đề tố thuật xâm lấn ngoại khoa, top 5 luôn. Cái nhu cầu cái nhu cầu người ta đi làm đẹp về Botox rất là cao. Tại vì thứ nhất câu chuyện nè, người làm như em rồi á, thì là thứ nhất câu chuyện là Botox nó không tốn thời gian nghỉ dưỡng, thực hiện nhanh, hiệu quả lại tương đối kéo dài. Rồi. Và nó sẽ cải thiện cho anh cái vấn đề rõ, nhìn thấy bằng mắt thường luôn. Rồi, nên đúng. góc nhìn của em thì em rất là thích Rồi. thực hiện cái điều trị Botox. Nhưng mà tuy nhiên thì chắc chắn là chúng ta sẽ phải đảm bảo câu chuyện là nó đúng y khoa, Đúng rồi. không lạm dụng nha. Rồi, tuy nhiên thì ở Việt Nam mình á, cái hành nghề nè, cái team này nè, không chỉ bác sĩ tụi em không, mà sẽ còn thêm những đối tượng khác tham gia. Thì cái này đúng ra là phải cho bác sĩ làm chứ nhỉ? dạ đúng rồi, cho bác sĩ làm, hoặc là như bên Mỹ thì như em được biết nha, có những cái bạn được đào tạo chuyên khoa về y khoa thì cũng mới được thực hiện thôi. Nhưng mà hiện tại ở Việt Nam mình thì cái điều này nó cũng chưa có được gắt gao lắm. Đó, thì đôi khi nếu mà không qua những cái trường lớp đào tạo để training á, thì nếu mà tiêm chỉ là tiêm theo kiểu công thức và tiêm mà không cần biết rằng là tụi mình đang tiêm cái gì á, thì nó sẽ rất là dễ gây ra biến chứng, tác dụng phụ. Ví dụ như đơn cử thôi, anh tiêm ở khu vực trên trán này đi, nhưng mà nếu mà anh tiêm thấp, chỉ cần thấp hơn 1 cm thôi, và anh tiêm lượng hơi quá thôi, nó có thể làm sụp cái chân mày của anh. Anh nhấc không lên. Cái đó là em cũng hay gặp lắm. Em cũng hay gặp. Rồi hoặc là những cái tình huống ví dụ như là các bạn tiêm cái lượng thuốc nó quá lớn đi, nó làm cho cái mặt nó kém cử động, nó kém cử động, hoặc là những cái tai biến khác cũng thường gặp, ví dụ như là tiêm cơ cắn để thổi gọn hàm, nhưng mà cười không được. Cười nó gượng. Đó là những cái mà cũng thường hay gặp. Thì đó là những cái mà tụi em phải đi học, phải đi training, phải đi update để rút kinh nghiệm cho những cái vấn đề đó. Thế những trường hợp mà xảy ra biến chứng thì bao giờ nó hết? Bao giờ hết rồi? Đợi thôi. Chỉ có đợi thôi, là em chỉ về kêu khách hàng là hồi chị ráng chị cười chị em thôi. Tại vì tập cho cái cơ nó tăng lại cái khả năng hoạt động thôi. Chứ bây giờ thua rồi. Botox tiêm thì không có chảy. Rồi. Anh nói chuyện anh để ý là da của Đức cũng rất là đẹp nhá. Cái đấy thì bác sĩ thành. Nhưng mà đã chuyên khoa rồi, mẹ anh thì là bác sĩ chuyên khoa nội. Vậy hả? Tiêu hóa, mẹ anh chuyên khoa 2 tiêu hóa thì bà mất rồi. Nhưng mà anh vẫn nhớ là hồi bé là mẹ kể để bác này là bệnh gan. Tức là nhìn là mắt vàng. Mắt vàng. Anh cứ nhớ câu đấy là bác nào mà mắt vàng là dễ bệnh gan. Chắc rượu bia nhiều. Thế thì em nói vui nhá, thì em là bác sĩ mà chuyên khoa ấy. Thế mà em đi nhìn mọi người xem da bạn này là có vấn đề này, da bạn này có vấn đề kia. Em có nha, cái này em có. Em mắc bệnh nghề nghiệp anh. Mắc bệnh nghề nghiệp á. Nhưng mà thực sự là đôi khi phải kìm lòng lại. Nhưng mà đúng là nhìn vô một gương mặt nào đó, cái bệnh nghề nghiệp của mình á, mình sẽ kiểu cái bạn này đang bị thiếu cái thái dương một xíu nè, bạn này tiêm cái cằm một chút xíu nữa là đẹp nè. Đó. Em có hay mắc cái bệnh đó. Tới mức mình phải tách bạch ra là cuộc sống, công việc là công việc. Đúng rồi. Đấy là lão hóa này. Thế mà trắng da thì sao? Cái cơ chế của trắng da làm sao để cho, tại vì là anh nghĩ là da là do sắc tố, nhưng mà cũng phải nói là da anh rất là đen tại vì anh đi biển nhiều. Mà anh phát hiện ra từ hồi là anh đi biển nhiều thì nó đen, nó lại trắng lại nhá, nhưng nó không trắng lại như từ đầu, lại trắng. Nhưng mà sau đó nó đen rất nhanh, thì anh chỉ 2 tiếng ngoài nắng là nó đen xì.
Thế thì cái cơ chế trắng da thì làm như thế nào em? Anh thấy là ở châu Âu với lại ở Việt Nam thì ở đâu anh trắng hơn? Anh đoán được là em muốn hỏi cái gì, nhưng mà thật ra đối với anh thì anh thấy cả hai bên giống nhau. Ở Việt Giống Nam anh nhau. đen hơn, tại vì Việt Nam anh đi biển nhiều hơn. Việt Nam đi biển nhiều hơn. Rồi. Nhưng mà rõ ràng là anh để ý rằng là cho dù là cùng một thời gian đi biển như ở châu Âu anh sẽ vẫn trắng hơn. Đúng rồi. À, Đúng rồi, nắng của Việt Nam thì cái câu tia chuyện ở đây UV chính mạnh là hơn. liên quan tới cái môi trường khá là nhiều. Ờ. Kể cả bản thân luôn, Ừ. bản thân em luôn ha. Khi mà em đi ra một cái môi trường mà lạnh thì da của em nó sẽ nó sáng và nó trắng hơn thôi. Ừ. Rồi thì quay về câu chuyện làm trắng da ha, câu chuyện làm trắng da thì cái da của chúng ta nó sẽ quyết định màu sắc da bởi cái tế bào sắc tố, Rồi. là cái con melanocyte. Cái con này nó hoạt động màu sắc da nó dựa trên những cái yếu tố nội sinh và ngoại sinh. Nội sinh ở đây chính là những cái dấu hiệu, những cái liên quan tới cái giới tính, tới cái di truyền, tới cái chủng tộc của mỗi người ha. Còn ngoại sinh thì như nãy giờ em nói là ánh sáng mặt trời là một trong những cái yếu tố tác động chắc là nhiều nhất luôn ha, về cái vấn đề sắc tố da. Thì hiện nay tại Việt Nam mọi người vẫn thích cái nền da trắng, không phải chỉ riêng Việt Nam đâu. Em thấy là đa số là dân Đông Á của chúng ta sẽ thích cái nền da trắng hơn, nên là mọi người sẽ tìm cách để làm sáng da. Tuy nhiên thì câu chuyện là làm trắng da mà nó không dựa trên cái nguyên bản của bản thân mình á, thì nó sẽ gây ra những cái tác dụng phụ. Ví dụ như là da của anh là một tiếp da tối màu đi, mà anh cố gắng anh làm sáng, anh ức chế cái quá trình làm trắng da đó, thì chắc chắn là da của anh nó sẽ dễ bị tổn thương hơn. Và khi mà anh ngưng cái quá trình mà làm trắng đó thì da của anh nó sẽ lại đen hơn thôi. Mà chưa kể những cái hoạt chất làm trắng á, thường nó sẽ rất là bị kích ứng, kích ứng da ha, nó gây làm mỏng da. Nên là khi mà sử dụng những cái phương pháp làm trắng á, thì nó sẽ đi kèm những yếu tố nguy cơ như vậy. Rồi. Nhưng mà cái đấy mọi người vẫn làm nhiều đúng không? Thực tế là làm rất nhiều. Vẫn muốn đẹp. Thế thì làm sao để cân bằng được? Tức là tất nhiên mình là làm cái gì đó mình có thể xâm lấn vào tự nhiên. Tại vì da của mình là màu da nâu, mình ở vùng nhiệt đới mà, thì cái tố chất da của mình một phần nào đó nó cũng bảo vệ cho mình. Thế thì làm sao để cân bằng được giữa là xâm lấn bao nhiêu thì vừa, mà cái balance giữa đẹp và y học Đúng không? Đẹp hay không? Thật ra là em luôn luôn thuyết phục với mọi người á, là những cái bạn đến làm em á, anh ơi da em đen quá, da em muốn làm trắng. Nhưng mà em luôn câu chuyện đầu tiên là em sẽ luôn thuyết phục các bạn là phải chấp nhận cái bản ngã, chấp nhận con người mình, chấp nhận cái nền da gốc của mình. Tại vì cái da gốc là cái da khỏe nhất của bạn. Cái da bạn không cần làm gì thì bạn cũng sẽ có cái màu da đó. Đó. Thì cái điều này thì nó cũng sẽ dựa vào tùy người khác nhau nha. Thì, đầu tiên là phải thuyết phục trước, sau đó thì em sẽ thực hiện những cái phương pháp liên quan tới cái vấn đề là làm sáng da cho bạn, và luôn luôn là hướng tới cái màu sắc da khỏe nhất mà bạn có, vốn dĩ bạn có. Còn nãy như nãy giờ em nói với anh đó, là nếu mà chúng ta cố gắng vượt qua cái ngưỡng sinh lý của mỗi người thì chắc chắn là chúng ta sẽ phải đánh đổi yếu tố nguy cơ. Đúng không? Anh nhớ ở trước ở Trung Quốc có cái trend rộ lên là bẻ gãy xương đùi để làm tăng chiều cao, không biết có nhớ. Bẻ gãy xương đùi là chiều cao. Anh nghĩ thì lúc em nói đến là chấp nhận cái bản ngã của mình, anh nghĩ cũng thế. Tại vì gen của mình tất nhiên nó cũng một phần nào đó liên quan đến dinh dưỡng. Thế nhưng mà bố mẹ thấp mà cả hai người 1m6 mà con 1m8 thì cũng khó. Thế thì đấy, có những bạn không chấp nhận thì bạn ấy can thiệp như thế thì nó rất là đau đớn. Anh nghĩ chắc cũng da thì cũng thế thôi. Cái gì mà nó đi ngược tự nhiên quá thì nó cũng, tất nhiên mình phải chăm sóc, mình học cách chăm sóc, mình học cách bảo vệ. Thế nhưng mà đi ngược tự nhiên quá thì nó sẽ có phản ứng phụ. Đúng rồi. Đấy, thế thì đang nói đến cách chăm sóc và bảo vệ nha. Thì có những cái gọi là misunderstanding hay những cái hiểu lầm dân gian mà thực ra là muốn làm tốt cho da nhưng mà lại là hại da không? Khá nhiều anh. Khá nhiều luôn á. Đi làm chắc em phải gặp rất là nhiều những cái tin truyền miệng ở đâu á. Rồi. Bên này gọi là pro science. Pro science cứ cậu là người này mách người kia đấy. Người này mách người kia là cứ bản thân em cũng đã từng bị nha. Trước khi mà em bước vào cái con đường da liễu này nè, thì ngày xưa em cũng bị mụn, cũng bị rất là nhiều thứ. Và tụi em thì nói là sinh viên y vậy thôi, chứ thật ra là tới Y5 tụi em mới được học về cái da liễu. Nên là những cái năm trước đây em có bị mụn thì em có nghe lời trên mạng là dùng giấm táo nè, dùng toner nè, rồi bôi kem dưỡng nè, rồi nói chung là trên mạng chỉ gì là em xài cái đó. Nghe giấm táo anh cũng sợ cái đấy axit mà. Dùng bôi lên da thì ngày xưa cũng đâu biết đâu, cứ xài theo trên mạng hướng dẫn thôi. Tuy nhiên thì đây là những cái sai lầm cực kỳ luôn. Đó, câu chuyện giấm táo nó cứ dưới axit có tác dụng hay không? Có. Axit nó sẽ làm cho bạc sừng tẩy tế bào chết trên da. Tuy nhiên thì cái giấm táo nó không được điều chế để cho thực hiện trong cái vấn đề mỹ phẩm. Do đó thì cái nồng độ axit của nó là cao. Đúng rồi. Đó. Và thứ hai nữa là, rồi chưa kể là thực hiện thêm dùng toner, dùng kem dưỡng, mẹ đâu biết đâu. Sau này em đi học mới biết là anh mà dư ẩm quá thì anh bị mụn. Nó bít tắc lỗ chân lông. Đến nó khô thì đỡ hơn. Mà xưa em bôi kem dưỡng, em bôi cả lóng tay nè. Cái hỏi hoài sao nó không hết chán, nó không hết mụn.
Đó là những cái thông tin truyền miệng FOMO trên mạng rất là nhiều. Rồi. Đó. Nhưng mà hiện nay thì cũng là nhờ cái sự phát triển của những cái nền tảng số, nên là những cái kiểu như vậy thì nó cũng sẽ được ít dần đi, và những cái bác sĩ da liễu thì cũng sẽ có cơ hội để chia sẻ cho tất cả đến mọi người. Thì mọi người biết hả? Dạ, mọi người biết. Còn thực tế thì gặp nhiều lắm anh, gặp rất là nhiều những tình huống dùng dầu dừa đi dưỡng da mà da thì mụn, những cái tin đồn mà uống tinh dầu hoa anh thảo để hết mụn. Có, anh thấy cái đấy có nghe. Hồi trước cũng có một phỏng vấn, một bạn podcast, bạn cũng bảo bạn uống hoa anh thảo để đỡ mụn. Cái đấy không có bằng chứng hả? Nó chưa đủ bằng chứng để thuyết phục. Chưa đủ bằng chứng thuyết phục. Có rất là nhiều những cái hiểu nhầm khác mà liên quan tới vấn đề chăm sóc da. Đó. Hoặc là những cái bạn bị ám thị tới mức rằng là da mụn nha, nhưng mà kêu là da em bây giờ bị thiếu ẩm nên là em sẽ phải xài dưỡng ẩm nhiều để cân bằng lại lượng dầu trên da. Nhưng mà các bạn phải hiểu rằng là tùy vào mỗi giai đoạn khác nhau. Hiện tại là bạn đang bị mụn thì bạn đang cần xử lý cái câu chuyện mụn trước. Còn sau đó khi mụn ổn rồi, bạn muốn cân bằng ẩm hay là cái gì đó thì bạn tính sau. Còn bây giờ giai đoạn bạn đang bị mụn mà bạn cứ táp dưỡng vô thì mụn không bao giờ nó hết. Rồi. Đó là những cái hiểu nhầm. Thế mà da thì cũng có nhiều loại nữa đúng không? Chứ không phải là không phải có one solution fit all, cho một cái mà giải quyết được hết. Dạ đúng rồi. Có da gọi là da dầu này, anh thấy da dầu này. Còn da dầu còn da gì, da khô à? Da thì nó sẽ chia theo những tiếp. Ví dụ như là da thông thường hay gặp là da dầu, da thường, da khô hoặc là da hỗn hợp. Và có một cái nền da mới giờ này gần đây bắt đầu người ta có những định nghĩa mới là da nhạy cảm. Da nhạy cảm. Thì với mỗi cái nền da thì anh sẽ có những cái phương pháp chăm sóc khác nhau. Ở đây thường anh sẽ thấy em nhắc nhiều tới cái nền da dầu là tại vì đa số người Việt Nam chúng ta là có cái tình trạng da đó. Do nhiều yếu tố ha. Thứ nhất là câu chuyện là về cái giới tính chủng tộc. Thứ hai là câu chuyện về thời tiết của chúng ta. Nóng thì hầu như là sẽ bị. Mỗi cái nền da thì nó sẽ có những cái phương cách chăm sóc da khác biệt nhau một chút xíu. Nhưng anh cũng cảm giác là hình như là cái độ ẩm cao và nóng ấy thì nó sẽ dễ gây là da mụn hơn. Thì anh có đi học trung học cái tuổi dậy thì, anh có học ở Việt Nam và học bên kia, thì cảm giác nói chung là anh thấy ở Việt Nam là nhiều bạn bị trứng cá hơn là bên kia. Có thể bên kia nó lạnh và nó khô. Cách đây một thời gian ấy cũng kiểu chuyên dùng nước đá lạnh để rửa mặt. Rửa không chỉ rửa mà thậm chí còn úp mặt vào nước đá cơ. Cái đấy là anh nhớ đâu đọc cái bài cũng là pro science. Thật ra mình cũng không phải là perfect. Thì thấy anh Tom Cruise hơn 60 tuổi. Xong rồi anh ấy nói về, người ta có hỏi là sao anh trẻ thế. Thì anh đấy có bảo là một trong những cái routine mà anh hay làm là sáng nào anh cũng ngâm mặt vào nước đá. Đấy. Thế thì những cái đấy là đúng hay sai? Tác dụng của nó như thế nào? Ok. Thì em sẽ quay lại cơ chế chút xíu. Thật ra cái lỗ chân lông của mình nó như cái cửa sổ này nè. Khi nó nóng thì mình phải mở ra để da nó đào thải tiết dầu. Khi lạnh thì nó co lại. Thì cũng dựa trên cơ chế đó, khi mà gặp thời tiết gặp lạnh thì da của anh nó sẽ co lại ha. Bằng chứng là anh châu Âu thì anh sẽ thấy da nó lỗ chân lông nhỏ hơn. Đúng rồi. Da ít tiết dầu hơn ha. Nó căng hơn. Nó căng hơn đó. Thì cũng như vậy thôi, nó cũng dựa trên cơ chế đó thôi. Tuy nhiên thì có một cái lưu ý rằng là anh có biết Tom Cruise là ảnh là tập luyện rất là dữ dội đúng không? Đúng rồi. Tức là người ta đã có một cái thời gian để quen với cái điều đó, với cái điều kiện khắc nghiệt đó, nên là da của người ta chịu đựng được cái vấn đề đó. Còn nếu mà với những cái người thông thường như mình, nếu mà không có một cái thời gian làm quen thì cái vấn đề mà sử dụng nước lạnh mà rửa mặt như vậy thì nó sẽ có thể đi kèm những cái nguy cơ. Về các mạch máu não đó, tại vì nhiều lúc mà anh để ngâm lâu quá, nhất phần trán này sẽ rất là nhức đầu. Đúng rồi, rất là nhức đầu luôn, nguy cơ về liên quan tới những cái vấn đề về, nói thì hơi ghê nhưng mà tai biến. Đúng. Ha. Đúng rồi, mạch máu nó bị co lại mà, nó bị co lại, nó vấn đề liên quan tới tai biến. Ở những cái nền da mà nhạy cảm á, thì nó còn bị kể cả một cái bệnh gọi là mề đay do lạnh, do nhiệt lạnh nữa. Đó. Hoặc là những cái tình huống ví dụ như là anh bị hen suyễn hoặc là anh bị viêm xoang thì nó có thể kích hoạt khởi phát một cái quá trình bị lạnh ha. Bị lạnh. Rồi. Đó. Đức còn nhớ được những cái nào mà người ta hay hiểu lầm nữa không? Ví dụ như là đắp mặt nạ. Anh không biết là anh có cái insight đó không? Không, anh không biết, nhưng mà anh thấy ở nhà thỉnh thoảng vợ anh đắp mặt nạ mà cũng lôi anh ra đắp mặt nạ cùng. Thì anh không biết là đúng hay sai, mà chẳng biết cảm giác nó có tác dụng gì không. Thật ra mặt nạ không sai. Nhưng mà câu chuyện làm dụng mặt nạ mới là cái vấn đề. Không biết thông tin ở đâu đó rằng là đắp mặt nạ hàng ngày nó sẽ rất là tốt cho da. Nó sẽ giúp làm cho da giảm mụn vân vân và mây. Tuy nhiên thì thực tế nó không phải là như vậy. Cái mặt nạ hiện nay á, thông thường những cái mặt nạ nó sẽ có chứa rất là nhiều những cái hàm lượng dưỡng chất trong đó, đặc biệt là những cái dưỡng chất liên quan tới ẩm cho da, làm dịu da. Cho đó thì
dùng trên những cái nền da khô thì nó ok. Tuy nhiên dùng trên những cái nền da dầu á thì nó sẽ làm gây ra cái tình trạng như em nói nãy giờ, nó sẽ gây ra bít tắc, gây ra mụn. Rồi một vài trường hợp đó là các bạn còn sử dụng qua đêm nữa. Đúng rồi. Sử dụng qua đêm nha, mà các bạn Đắp mặt nạ cả đêm luôn á. đắp mặt nạ cả đêm luôn á. Ui. Mà chúng ta dùng không đúng cái loại đúng được thiết kế nha, là nó hút ẩm ngược nữa. Nó còn hút ẩm ngược từ bên trong da chúng ta ra ngoài nữa. Cái da sẽ bị khô. Da nó sẽ còn bị khô, nên là nhiều khi là phản tác dụng. Và quan trọng chính là các bạn bị hiểu nhầm đó là da của ta bị mụn là do da các bạn bị mất cân bằng ẩm, các bạn bị thiếu ẩm, giờ bù ẩm vô thì da nó sẽ đỡ. Nhưng mà cứ bù đi, các bạn càng bù mụn mới càng lên. Từ kinh nghiệm của bản thân đúng không? Một cái bù mỗi khi uống ẩm. Lúc nãy Đức có nói với anh về các cái thủ thuật để tiêm meso này và có cả tiêm botox này. Đấy thì nghe thì cũng có vẻ rất là rùng rợn nếu mà tiêm sai. Thế nhưng mà thật ra các cái phương pháp làm đẹp ấy nó cũng có một cái lý do của nó cả. Thế có điều là mình làm cách người thực thi là người có trình độ hay không thôi. Thế thì bây giờ mình làm một cái series ngắn minh oan nhé, minh oan cho các cái phương pháp làm đẹp. Ok, có cơ hội cũng sẽ minh oan cho ngành nghề của em. Rồi. Ok, đầu tiên á thì chắc em sẽ nói về cái tiêm meso trước đi. Rồi. Ha. Thì thật ra đây là một kỹ thuật tiêm mà dễ, không quá khó. Tuy nhiên thì cái câu chuyện mà nó hay gặp của meso chính là biến chứng u hạt. U hạt tức nghĩa là sao? Tức nghĩa rằng là cái chất đó nó không tan vào trong da được, mà nó sẽ bị gom cục lại, nó sẽ bị những cái tế bào bạch cầu trong da của chúng ta nó tấn công, và nó sẽ tạo những cái xơ ở những cái khu vực mà cái hạt đó, và nó nổi cộm trên bề mặt da. Đó, thì đây là những cái biến chứng mà hay gặp nhất của hạt, và nó gặp với những cái sai lầm. Đầu tiên đó là tiêm những cái sản phẩm không được phép tiêm, những cái hoạt chất không được thiết kế để tiêm, thì nó sẽ có những cái chất phụ cái chất dẫn á, thì nó sẽ làm cho xuất hiện cái tình trạng phản ứng viêm màng đó. Nó sẽ thu hút những cái bạch cầu lympho để gây ra tình trạng u hạt. Đó, đầu tiên là em sẽ nói về cái phương pháp đó. Cái cách tiêm nó hoàn toàn không sai. Cái sai là cái người sử dụng người ta không có trình độ, người ta tiêm cái chất mà người ta không đáng tiêm, đúng không? Dẫn đến cái phản ứng phụ. Thế xong mọi người cứ đưa lên mạng lại cứ nghĩ là vì tiêm meso là bị như thế. Đó. Đấy. Quy chụp. Đấy. Nhưng mà thật ra không phải là như thế, tại người làm chứ là không phải là tại quá trình. Dạ đúng rồi. Quan trọng nhất câu chuyện là meso chúng ta sẽ phải biết chúng ta sẽ cần tiêm hoạt chất gì trên da. Rồi, cái câu chuyện tiếp theo là liên quan tới cái botox. Thì nãy giờ em cũng có nói chuyện, thì em cũng có kể qua về những cái biến chứng, những cái tai biến mà có thể gặp phải trong botox. Thật ra botox em cũng có nói luôn là đây là một cái phương pháp điều trị nó khá là nhanh, hiệu quả, an toàn. Tương đối an toàn nếu chúng ta sử dụng đúng. Bản thân botox được tạo ra đầu tiên không phải là để điều trị làm đẹp, mà nó được sử dụng để điều trị một cái bệnh lý. Bệnh gì đấy? Ví dụ như là anh có thể sử dụng để trong những cái trường hợp mà nó bị tăng trương lực cơ, bị co cứng người, hoặc là bị đau nửa đầu migraine, hoặc là đầu tiên nó được sản xuất ra để tạo điều trị những cái lát mắt á, những cái liên quan tới cơ vận nhãn. Sao nghe giống câu chuyện của Viagra đấy. Đúng rồi, chính xác. Viagra lúc đầu là để điều trị tim giãn mạch hay cái gì đó mà. Giãn mạch đó, nhưng mà người ta thấy tác dụng phụ của cái đó. Đấy, nên là có rất nhiều. Dạ. Thật ra cái ngành thẩm mỹ bên em á, thì cái ngành thẩm mỹ nội khoa, ngoại khoa nó là cái nó đi sau những cái chuyên ngành khác, nó được kế thừa những cái hiệu quả của những chuyên ngành khác. Có rất là nhiều thứ luôn, ví dụ như là botox thì nó được sử dụng để làm cái đó, xong nó được đem qua bên thẩm mỹ để điều trị đầu tiên ở cái vùng trán. Từ những năm khoảng tầm 2002, thì sau đó bắt đầu nó mới phát triển dần sang những cái ứng dụng khác, thon gọn hàm, điều trị lệch mặt, điều trị tăng tiết mồ hôi. Anh thấy cái tăng tiết mồ hôi tay á, hoặc là nách á, là tụi em tiêm cái đó. Bạn nào mà bị tăng mồ hôi có mùi này nè là dùng botox là tiêm được hả? Dạ. Anh không biết là có cái tác dụng đó đó. Đó thì nó liên quan tới cái hoạt động vai trò của botox. Rồi hiện nay người ta còn nghiên cứu được là botox nó còn hỗ trợ trong cái vấn đề điều trị sẹo lồi nữa. Đó, nó có rất là nhiều những cái nghiên cứu khác nhau, bắt đầu người ta khám phá dần ra. Nên là botox không xấu, quan trọng là mình ứng dụng, mình điều trị nó như thế nào thôi. Câu chuyện tiếp theo nữa là muốn nói tới này, chất làm đầy, filler. Minh oan đây là gì? Tức nghĩa là bản thân chất làm đầy được tạo ra ở những cái giai đoạn đầu tiên thì nó cũng có mục đích làm đẹp đó, nhưng mà người ta có mục đích nhân văn hơn, nó là sử dụng để làm cho tái tạo mô mỡ trên bệnh nhân bị HIV. Trên bệnh nhân HIV họ có hiện tượng teo mô mỡ, thì ta sử dụng những cái phương pháp chất làm đầy này để tái tạo, để làm đẹp lại gương mặt.
để giúp cho các người giờ bệnh HIV có thể hòa nhập với cộng đồng. Thì sau này mới đem qua bên thẩm mỹ để thực hiện những cái vấn đề là làm đầy, làm trẻ hóa gương mặt. Tuy nhiên thì khi mà bắt đầu ngày càng sử dụng thì người ta bắt đầu thấy có những cái biến chứng nguy cơ xảy ra, và nặng nề nhất là nguy cơ liên quan tới tắc mạch. Ôi, ok. Anh sẽ nghe rất là nhiều những cái ca tai biến liên quan tới mù mắt, liên quan tới hoại tử da của tiêm filler. Rồi. Thì cái chính ở đây đó là phải được, quan trọng nhất là chúng ta sẽ phải được đào tạo về cách sử dụng cái sản phẩm, về cái giải phẫu, về cái thực hành, vân vân mọi thứ. Và thực tế như bản thân em là em càng học em lại càng sợ. Kiểu sai một ly đi một dặm đấy đúng không? Sai một ly một dặm, tức là khi mình học xong mình mới hiểu rằng là chết rồi, bây giờ mình tiêm mà mình tiêm như vậy là không được rồi, nguy cơ rồi. Mà chưa kể là có những cái học á, thì trong khi học tụi em không có cái gì mà 100% hết. Tụi em học cái này hôm nay là như vậy, nhưng ngày mai nó khác, nó sẽ là khác. Đúng rồi. Và tụi em học nó cũng không có cố định luôn. 40-50% nó là như vậy, nhưng mà động mạch có thể là khoảng tầm 30% sẽ đi theo kiểu khác. Rồi. Vậy thì bây giờ là sao? Đó là tiêm, thứ nhất là câu chuyện tiêm thì chúng ta sẽ phải, đối với filler nha, em sẽ theo xu hướng là less is more, less is better, là càng ít càng tốt. Rồi. Thứ hai là tiêm vào những cái khu vực tiêm không quá khỏi cái chỉ định, tức nghĩa rằng là mình sẽ tiêm để với mục đích là đưa về trạng thái cân bằng, chứ không phải là tiêm để làm cho nó thay đổi hoàn toàn hình dạng gương mặt. Anh thấy rất là gu đỡ duyên đó. Trung Quốc là các bạn thay một cái đầu mới, là cái mặt phúng phính, rồi mặt tròn căng, mắt to bọng bí vân vân. Thì đối với em thì em không phải gu đó. Thế để cái đấy là em phải giải thích cho bệnh nhân, chứ không những bệnh nhân bảo là ôi tiêm bác sĩ lại không bằng bên kia họ tiêm cho mình mặt mình phúng phính, ở đây thì nó chỉ bằng một nửa đấy. Đó. Đấy là phải có nguyên lý đằng sau của nó cả. Đúng rồi. Lúc nào em cũng sẽ giải thích là không, chỉ nên tiêm như vậy thôi, nó sẽ là tốt nhất cho chị. Làm sao để cân bằng giữa cái hiệu quả và cái sức khỏe của cái người thực hiện cái liệu trình phương pháp đó. Thì em muốn truyền tải cái điều đó, tại vì người ta tiêm với mình có thể là đẹp giai đoạn này thôi, nhưng mà vài năm về sau thì người ta nếu mà tiêm nhiều nha, thì người ta bắt đầu mới có những cái tác dụng phụ, cái tai biến của cái vấn đề tiêm, nếu mà chúng ta tiêm quá mức cần thiết. Câu hỏi này sẽ khó nha, nhưng anh nghĩ chắc nhiều bạn sẽ thích. Là giả sử bây giờ anh đi đến một cái spa, một cái skin lab, thì skin lab là mục đích kinh doanh, skin lab sẽ phải bán hàng. Còn anh là người tiêu dùng thì giả sử là anh có một cái budget nhất định. Thế thì làm sao để anh biết được là cái nào thật sự cần với mình, hoặc là cái nào thì nó là over the top, thì nó không cần thiết. Thế thì tại vì nếu mà mình hỏi là anh làm được cái này không, làm được cái kia không, thì cái gì cũng hay đúng không? Cái gì cũng muốn làm. Thế nhưng mà nếu mà giả sử là mình muốn kiểm soát cái budget của mình mức nào đó cho nó tối ưu, thì làm sao để được đưa ra cái quyết định đấy? Thật ra theo thực tế chứ, thực tế luôn, bên em cũng hay gặp luôn. Tuy nhiên thì góc nhìn của em thì là, thứ nhất là về cương vị y khoa, em sẽ tôn trọng y đức lên hàng đầu. Mình sẽ phải cần tìm kiếm những cái vấn đề khách hàng đang quan tâm. Người ta đang để ý tới vấn đề gì thì mình sẽ tư vấn vấn đề đó trước, và bên em luôn luôn theo cái chủ trương này như vậy. Cho đó lý do tại sao mà bên em vẫn thực hiện theo mô hình phòng khám thông thường, là bác sĩ sẽ là trung tâm đưa ra phác đồ điều trị để tư vấn cho cái người đến họ nhận được cái hiệu quả tốt nhất. Và khi mà họ đạt được cái này đó thật nha, khi mà anh cảm thấy anh hài lòng, anh cảm thấy anh đã cải thiện được những cái vấn đề mà bản thân mình đang ưu tiên trước, thì tự dưng sau đó anh sẽ đặt được sự tin tưởng ở em, đúng không? Ví dụ như vậy đi, thì anh sẽ thực hiện những cái bước tiếp theo cho những cái next step ở những cái năm tiếp theo. Rồi. Lúc đấy mình cũng sẽ giải thích cho người ta là tại sao nên làm cái gì đấy, đúng không? Thế còn cái vấn đề doanh thu thì một khi mà người ta đã tin tưởng mình rồi thì người ta sẽ thoái lại, thế không phải lo. Em sẽ thích cái style như vậy, tức là mình không có ép uổng, cả hai bên là phải đồng thuận với nhau. Rồi. Cái này theo góc nhìn của em nha, thì em thấy mouth to mouth là cái phương pháp. Đúng rồi, tại vì nó là trust. Nó có sự tin tưởng thì người ta sẽ giới thiệu. Thì đấy là cái mà trong các cái kênh quảng cáo marketing là một kênh hiệu quả nhất đấy. Mouth to mouth. Như Đức cũng chia sẻ là Đức là cũng hơn 30 rồi nhé. Và anh thấy ra thì như là 23, 24 á. Thế thì là một bác sĩ mà chuyên ngành đi, thì cái quá trình chăm sóc da của Đức như thế nào? Em sẽ gom lại những cái gì em nói nãy giờ thôi đó. Em có nhấn mạnh là đầu tiên là em sẽ phải làm sạch da. Rồi.
em sạch da rất là kỹ. Làm gì làm tối về nhà. Cái này nói hơi quá chứ thật ra nhiều khi em nhậu xỉn á, em về nhà em cũng phải rửa cái mặt em mới đi ngủ. Thế rửa mặt có mấy bước? Rửa mặt như kiểu anh vuốt nước lạnh lên và kiểu mà rửa mặt rồi dùng 2-3 loại xà phòng cũng có, mà lại còn có bôi kem chống ẩm cũng có. Thế của em thì như nào? Em hả? Em là phải đầy đủ là nếu mà em có bôi kem chống nắng là em sẽ phải tẩy trang. Rồi. Còn bữa đó giờ em không bôi kem chống nắng hoặc là em đã làm sạch da trước thì về nhà Bôi em kem cũng chống nắng phải tẩy trang à? rồi. Về nhà thì không á thì em cũng sẽ phải rửa mặt lại, với sữa rửa mặt. Đó. Dùng sữa rửa mặt rồi. Đúng rồi. 1 loại, 2 loại, 3 loại? Không, 1 loại thôi. 1 loại thôi. 1 loại dành cho những cái nền da phù hợp nhất với mình. Rồi. Thực sự là có những hôm mà em nhậu và em xỉn em không thấy đường liền, nhưng mà em vẫn ráng lết vô. Rồi. Nó thành một cái kiểu mà thói quen anh. 21 ngày tập thành một thói quen đó. Rồi. Thì em bị ám thị về cái đó. Rồi. Nên là đối với em quan điểm nhất đầu tiên là phải làm sạch da. Rồi. Da phải sạch thì nó mới khỏe. Tiếp theo thì nó sẽ, nếu mà có thời gian thì mọi người có thể của em đi thì em sẽ thường là em sẽ bôi thêm những cái dưỡng, những cái hoạt chất nhẹ nhàng, ví dụ là những cái serum cấp ẩm cho da, HA, hoặc là nếu mà 1 tuần thì em có thể dùng thêm tẩy tế bào chết khoảng tầm từ 1 tới 2 lần, xen kẽ với những cái hoạt chất làm trẻ hóa da. Ví dụ như là có thể là lâu lâu thì em dùng Bakuchion, lâu lâu thì em dùng retinol, và thường thì em sẽ dùng với cường độ 1 tuần khoảng tầm 1-2 lần. Rồi. Để nó giúp thay đổi cái nền da. Và thường là em sẽ lưu ý những cái vấn đề đó cơ bản trước, rồi ban ngày thì sử dụng thêm kem chống nắng. Rồi. Mà kể cả là mình phần lớn thời gian mình ngồi trong văn phòng, mình không ra ngoài đường vẫn dùng kem chống nắng ha? Dạ. Hoặc là cách của em sử dụng thì nó sẽ hơi khác, tức là em sử dụng kem chống nắng để em đi bước ra đường, chỉ đến văn phòng em tẩy trang đi. Em thì lại cái style là em muốn da thở càng nhiều càng tốt. Rồi. Đó. Tiếp theo thì em sẽ kết hợp thêm với những cái liệu trình công nghệ cao. Tại may quá thì làm trong ngành thì mình có cơ sở rồi cũng may đấy. Thì lâu lâu em sẽ tiêm. Rồi. Em sẽ tiêm dưỡng da, lâu em sẽ đánh máy. Thế 1 tháng 1 lần, 2 tuần 1 lần hay là bao lâu thì em tiêm 1 lần? Thường thì em sẽ đi tiêm khoảng tầm vài tháng, 1-2 tháng 1 lần. Rồi. Còn máy thì lâu lắm anh. Thì một cái máy tác dụng được tới thông thường tới nửa năm rồi. Nên là nửa năm em đánh lại 1 lần. Rồi. Rồi hoặc là em sử dụng thêm laser để làm sáng da. Rồi. Đó, để kết hợp thêm chung. Thì nói chung là em cũng sẽ phương pháp kết hợp chung với những cái liệu trình đó. Và một cái nữa và em chú ý cho tới hiện nay thì em cảm nhận rõ nè. Tức là giai đoạn trước em bị bận quá thì em không có thời gian, nhưng mà dạo này khi mà em chú ý tới ăn uống, em ăn một cách khoa học hơn, em tự nấu ở nhà chuẩn bị sẵn thì em thấy là cái da của em nó cũng khỏe hơn, nó ít những cái vấn đề lặt vặt, ít bị viêm hơn. Nhưng mà ít nhậu đấy nha. như hồi anh trẻ nói em thôi chứ hồi anh trẻ cũng nhậu nhiều lắm. Nhưng mà dạo này thì uống cho vui thôi. Không, em uống vui lên rồi, đôi em yếu lắm. Rồi. Thế xin anh cảm ơn Đức đã dành thời gian với chương trình. Thế có một cái điều gì đó tâm huyết mà Đức muốn chia sẻ với khán giả không? Cái điều gì đó mà Đức trước nay vẫn cứ canh cánh. Với cái sự phát triển của cái khoa học hiện đại và với cái sự phát triển của cái nền tảng số thì những cái thông tin mà được chia sẻ đến với mọi người sẽ ngày càng tiếp cận được dễ dàng hơn, và hy vọng là mọi người sẽ không bị FOMO quá nhiều với những cái thông tin trên mạng, mà chúng ta cần có sự chọn lọc, chắt lọc thông tin trước khi mà chúng ta thực hiện hay là dùng một cái gì đó cho bản thân mình. Đó là những cái gì mà em muốn gửi đến mọi người. Đúng rồi, mà làm cái liệu trình xâm lấn thì tốt nhất là tìm bác sĩ, chứ đừng có vì tiết kiệm chi phí mà lại mang bệnh vào người. Đúng không? Cảm ơn khán giả đã lắng nghe chương trình ngày hôm nay, và tạm biệt và xin hẹn gặp lại. Xin chào mọi người.